Chào tất cả các bạn thân mến. Hôm nay Sơn sẽ hướng dẫn các bạn làm chất nhờn măng quái nhé. Nguyên liệu của chúng ta cần muối, hồ, nước sạch á, tránh nhà bạn nào cũng có rồi. Đồ đựng, màu không cần thiết. Đây, đồ khuấy. Chúng ta cũng bắt đầu thôi. Từ đầu rồi cho hồ vào. Tùy các bạn. Chân. Quấy lên. Cho nước. Rồi nữa. Màu đỏ nhé. Đây, dùng màu thực phẩm. Các bạn nào có màu thực phẩm không đó mình phải lên màu nước. Màu thực phẩm của sân nhà nhìn đẹp. Vừa hơi nhạt. Vì vậy sẽ cho bằng nước đi. Đây. Đỡ được một hình màu đỏ. Và chúng ta sẽ pha nước muối nhé. Mình sẽ nguấy đào lên. Các bạn sẽ làm cái này để hình cho mùi nó tan và mặn, độ mặn của nó tăng lên đấy. Rồi máy lên. Đặt ở đây. Sắp đặt được cái quang. Cho nhé. Mình sẽ cứ nguội lên. Đây. Vừa làm vừa cho nhé. Không phải dính tay. Mình sẽ cứ nguội lên để cho nó đặc lên. Không dính tay. Nhưng mà nó vẫn có một chất lỏng. Nó không đẹp. Mình sẽ giữ cho kịp vào. Các
các bạn sẽ cứ cho đến khi là nó đặc vào các bạn nhé. Đây, cái này là đã hết ấy rồi. Các bạn sẽ từ ngoài. Mà tại sao nông này lâu quá vậy? Bình thường nó nhanh lắm các bạn. Hay nó có chất phản hồi à? Chất phản hồi à? Đây, thành cái đây này. Các có thể nhìn thấy. Để không các bạn lâu thì Sơn sẽ làm này luôn. Tạm biệt các bạn và hẹn các bạn ở video lần sau nhé. Tại vì nó thành công rồi mà. Bye bye các bạn.